Xin chào các bạn. Kỹ thuật số đã phát triển bùng nổ vào thập niên 80 của thế kỷ trước và làn sóng của nó đã lan rộng ra khắp các lĩnh vực. Về video cũng không là ngoại lệ. Kỹ thuật số có ứng dụng rất hữu ích, nó giúp giảm nhiễu trong hình ảnh, tạo bộ nhớ, tạo hiệu ứng hình ảnh vân vân. Thì dần dần kỹ thuật số là một tính năng không thể thiếu trong lĩnh vực video. Vào thời điểm thập niên 80 lúc kỹ thuật số mới bắt đầu được áp dụng vào VFX thì nó là một thứ rất xa xỉ. Tuy nhiên, các hãng sản xuất VFX hàng đầu vẫn quyết tâm nghiên cứu và thiết kế ra những model high-end chất lượng cao, có trang bị tính năng kỹ thuật số để khẳng định được vị thế của mình. Đặc điểm của những model này là được thiết kế rất kỹ lưỡng, kích thước khá to và chỉ sản xuất ra với số lượng có hạn mà thôi. Hiện nay chúng ta rất khó tìm được những model này. Chẳng hạn ở đây tôi có đầu National model là NVD2000. Máy này hiện nay cũng khá là hiếm. Đây là một model ứng dụng kỹ thuật số đời đầu của hãng National. Đầu này có tính năng tạo ra hiệu ứng hình ảnh video. Rồi ngoài ra ở đây tôi có đầu Mitsubishi model là HVV36. Đầu này có trang bị bộ nhớ kỹ thuật số 14MB 8bit. Đầu này cũng không quá hiếm, hiện nay chúng ta gặp cũng khá nhiều. Rồi ngoài ra các model S và S đắt tiền của Toshiba được sản xuất trong thập niên 80 cũng có trang bị tính năng kỹ thuật số như là giảm nhiễu DNR hoặc là multi-pixel vân vân. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn về đầu Sharp model là VCD100X. Đây là một model kỹ thuật số đời đầu của hãng Sharp. Model này hiện nay rất hiếm. Đầu này là một đầu S với S chất lượng cao và có trang bị tính năng xử lý kỹ thuật số giúp tạo hiệu ứng hình ảnh. Bảng điều khiển của máy được thiết kế là dạng cửa điện, chạy ra chạy vào rất ấn tượng. Bảng điều khiển nhỏ vừa chạy ra, đồng thời là bảng shuttle và jog này cũng nhô ra. Ở đây có đồng hồ VU dùng để chỉ thị mức âm lượng. Ở đây có hai biến trở dùng để chỉnh mức âm lượng khi ghi băng. Ngoài ra các nút trong bảng điều khiển nhỏ này được thiết kế rất đẹp. Tính năng kỹ thuật số sẽ hỗ trợ 4 chức năng. Thứ nhất đó chính là Color Add. Thứ hai đó chính là Painting. Thứ ba là Strobe. Và thứ tư đó chính là Picture Stop. Khi chúng ta kích hoạt chức năng này thì hình ảnh sẽ được lưu vào bộ nhớ tạm thời. Đây chính là bên trong của máy. Bên trong của máy được thiết kế rất dày đặc. Đây chính là khu vực bộ nguồn của máy. Và do máy cổ nên là bộ nguồn này sẽ được đặt ở phía bên tay phải. Ở đây sử dụng nguồn biến áp rất to, có công suất là 71VA. Tấm mặt bên phải này đó chính là mạch tuner và RF. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý âm thanh hi-fi hay còn được gọi là FM audio. Đối với những dòng máy cổ như vậy thì tấm mạch hi-fi được thiết kế với rất nhiều linh kiện và khá phức tạp. Những dòng máy này thường cho âm thanh mộc mạc tự nhiên. Ở dưới đây còn có thêm một tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu nữa, cũng khá là phức tạp. Tấm mạch trên cùng này đó chính là mạch dùng để xử lý video. Mạch video này xử lý tín hiệu VHS và SVHS. Phong cách thiết kế mạch của Sharp rất đặc trưng. Trên mạch này có sử dụng những IC dạng hybrid. Và đây chính là mạch cao tầng dùng để chuyển đổi UHF và VHF. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Máy này sử dụng dàn cơ giống với lại của máy Sharp F16, F17. Theo quan điểm cá nhân của tôi thì loại dàn cơ này chạy cũng khá là kém, không ổn định. Nó không bền giống như là loại biến thể trước đó sử dụng trong máy VC300FB. Nhược điểm lớn nhất của loại dàn cơ này đó chính là sử dụng ít lơ bằng cao su. Loại này có tuổi thọ rất kém. Khi mà ít lơ này bị mòn thì là sẽ cuốn băng không được và gây ra hiện tượng rối băng. Dàn cơ này còn có một nhược điểm nữa, đó chính là hay bị lỏng dây Cora lock-in ở đây. Khi mà dây Cora này bị lỏng thì là máy sẽ lock-in không được và tự động tắt nguồn. Đây chỉ là phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm một cặp mép SB, một cặp mép từ kỹ xảo, một cặp hi-fi và một mép từ dùng để xóa hình cho chức năng chỉnh sửa phim. Rất tiếc là máy này không sử dụng loại trống từ mạ vàng giống như là K98. Đây chính là khu vực phía dưới của máy.
Ở đây sẽ có hai tấm mạch rất to. Mạch bên trái đó chính là mạch servo, và mạch bên phải này đó chính là mạch dùng để điều khiển hệ thống. Đây chính là motor và hệ thống bánh răng dùng để kéo đẩy bảng điều khiển phía trước của máy. Thiết kế này giống với thiết kế của máy VC300FB. Đây chính là mạch servo dùng để điều khiển tốc độ và pha cho các động cơ. Và đây chính là mạch dùng để điều khiển logic cho toàn hệ thống. Mạch servo này có sử dụng các chip của Sharp thiết kế và sản xuất. Ở đây còn có sử dụng thêm một chip của National Matsushita. Còn mạch điều khiển logic này cũng sử dụng vi điều khiển của Sharp. Và ở đây có thêm 3 IC+H dùng để điều khiển động cơ. Phần tử đắt tiền tạo nên giá trị của máy đó chính là hộp xử lý kỹ thuật số. Trong hộp này sẽ có một mạch xử lý giúp tạo ra hiệu ứng video. Chip xử lý tín hiệu chính trong mạch này là cũng của hãng Sharp và chỉ sử dụng một chip mà thôi. Còn một phần mạch trên đây đó chính là phần mạch dùng để xử lý analog phụ trợ và một vài IC RAM bộ nhớ dùng để lưu trữ tín hiệu hình ảnh. Mạch này cũng có cấu trúc khá là đơn giản ha, nó không quá phức tạp giống như là máy National hoặc là máy Victor. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Nhìn từ phía trên chúng ta thấy là dàn cơ này giống với là dàn cơ của máy Sharp F16, F17. Tuy nhiên, loại dàn cơ này đã có thêm một cải tiến, đó chính là sử dụng motor reel cuốn băng. Những biến thể khác sử dụng dây Cora nối từ động cơ capstan đến reel cuốn băng. Còn loại dàn cơ của máy này sử dụng motor reel DC. Motor này chuyên dùng để tua băng. Motor này có thể tua băng ở tốc độ cao mà không bị trượt, tua băng rất khỏe. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Chúng ta thấy rằng hình ảnh của máy này rất đẹp. Đặc biệt là hãng Sharp này cho ra chất lượng video rất tốt. Hình ảnh sắc nét, màu sắc tươi sáng, tiếng hi-fi nghe cũng rất hay. Bây giờ chúng ta sẽ test chức năng kỹ thuật số. Ở đây có hỗ trợ 4 tính năng. Đây chính là Color Add. Khi tôi nhấn vào thì là hình ảnh này sẽ chuyển tông màu ha. Chẳng hạn như đây là màu xanh nè. Rồi đây chính là màu xanh chàm. Đây chính là màu vàng. Đây chính là màu đỏ bạc đô. Màu tím. Màu đen. Bóng đen ha. Cứ mỗi lần nhấn vào chúng ta thấy là nó sẽ đổi tông màu. Đây chính là hiệu ứng painting. Hiệu ứng painting này cũng sẽ có nhiều cấp độ ha. Những hiệu ứng này phù hợp với lại nhạc concert. Đây chính là strobe. Hiệu ứng strobe này sẽ cho ra hình ảnh gián đoạn. Hiệu ứng này cũng phù hợp với lại nhạc concert là nhiều. Đây chính là picture stop. Khi nhấn nút này thì là hình ảnh này sẽ lưu vào bộ nhớ ha. Đây, giống như chức năng freeze hoặc là memory vậy. Đặc biệt là chúng ta có thể là trộn những hiệu ứng này lại với nhau, chẳng hạn như là painting này. Chúng ta có thể thay đổi tông màu. Đây chính là đèn TVU dùng để chỉ thị mức âm lượng. Thiết kế ở đây dùng đèn LED nhìn rất cổ điển.
Vậy năm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn về đầu Sharp model là VCD100X. Đây là một đầu SVS chất lượng cao, được ra đời rất sớm, có trang bị tính năng xử lý kỹ thuật số. Model này hiện nay khá hiếm. Lần sau tôi sẽ giới thiệu các bạn thêm một số những model SVS khác chất lượng hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.